ở đây vì cái hộp của nó bị vỡ rồi. Thế là mình chắc mình cũng sẽ không ăn bằng cái hộp của nó đâu. Đây, bị vỡ. Và mình sẽ dùng cái bát này nhá. Và các bạn lưu ý rằng có trên thị trường có một số cái loại lẩu mà tự ăn liền. Nó cũng là lẩu ăn liền, nhưng mà đối với cái lẩu đó thì họ cho thêm cái gói dung dịch đá khô ấy, để mình có thể tự đun cái đấy được. Tức là không cần phải đun bằng bếp ga hay điện gì cả. Mình chỉ cần thả cái dung dịch đá khô đó vào này. Sau đó mình sẽ cho nước vào. Thì khi đá khô nó gặp vào nước thì nó sẽ tự động tỏa nhiệt, và dùng cái nhiệt đó có thể nấu trực tiếp luôn. Nhưng mà đây thì cái lẩu này nó không có gói đá khô đó, nó sẽ nó hơi khác một chút. Rồi bây giờ mình sẽ đổ cái phần chúng ta sẽ, bạn thấy không, nước thì rất nhiều luôn mà cái không có mấy. Rồi chắc để ăn thêm cái option này thì theo kinh nghiệm của mình thì các bạn nên chuẩn bị sẵn một chút bún như này, mình có thể ăn kèm ở đây. Sẽ ăn kèm với bún nhá, thành bún dê luôn. Rồi một chút thôi, nhiều quá mất ngon. Chúng ta trộn đều lên này. Một bát này nó khá là nhiều này. Ui. Nhìn trông nó không còn hấp dẫn nữa, hấp dẫn tẹo nào luôn. Mà để cho no, tốt nhất các bạn nên ăn kiểu này như mình, thế này mới no được. Cái này khác thì bún dê tiếng lẩu dê nhưng mà có vẻ khá là ít. Ta sẽ thử món lẩu dê của Chen này xem như nào. Đầu tiên thì đây là miếng thịt dê. Mùi của nó thì theo cái cảm nhận của mình, nó có mùi khá là gây, đặc trưng của các cái món ăn từ dê. Nó không thơm như là cái vị của hột bò này, mà nó có mùi mà khá là gây. Sự mình nghĩ rằng cái mùi này mình không phải là quá là thơm ngon đâu, mà nó mùi khá là gây ấy. Rồi ăn thử xem nào, xem thử miếng thịt dê xem nào. Đây miếng thịt dê này, trông nó như cái miếng thịt kho tàu vậy, trắng trắng đen đen nhưng mà không có xương. Trên này thì có nó hơi màu giống màu da thịt chó, nửa nạc nửa mỡ luôn. Rồi thử nhá, ăn nhanh không đúng nguội. Nó có vị giống kiểu móng giò mềm mềm bờ bờ, nhưng nó có một chút gì đó khá là giống cái màu gầu bò, hôi hôi. Ăn khá là béo. Mình thử chút bún này. Cái bún này bún của mình nhá, của họ chỉ có miến thôi. Nước khá là nhạt. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ thử cái miếng đậu này. Đây là đậu đi kèm này. Gọi là như cái đậu nướng ấy. Cái miếng đậu này thì nó không hôi như lần trước. Lần trước mình ăn cái lẩu bò, cái đậu nó khá là hôi. Rồi đây chúng ta sẽ được một miếng ngó sen nữa. Nó khá là giòn, sột. Rồi tiếp theo vẫn là miếng dê. Mình xem trong này nó còn có cái gì nữa. Đậu chúng ta thử rồi, dê chúng ta thử rồi. Mình nhớ nó còn có miếng ngô nữa sao đây. Chúng ta sẽ thử miếng ngô nhé. Đây là miếng ngô này. Ngô này cho ngô Mỹ rồi, khá là ngọt và mềm. Mà cảm nhận của mình về cái ngô với cả cái đậu ở cái lẩu dê này thì hơn ở cái hộp trước lẩu bò. Lẩu bò trước đậu khá là hôi, và ngô nó có cái vị gì mình thấy nó hơi ỉu ấy. Ngô này tươi hơn, mặc dù khá là ít. Tiếp theo bây giờ đến nhân vật chính của họ này, đây chính là cái miến này.
Cái miếng này thì xem nào, nó khá là đỏ. Miếng này miếng đỏ. Mình cảm nhận nó miếng này không biết nó có át mùi bún không mà thấy nó hơi chua chua một chút. Rồi, ngoài ra thì trong cái lẩu này, lẩu của Chen này, chúng ta sẽ có thêm một chút nấm kim châm nữa này. Cái nấm kim châm chứ không phải bún nha các bạn. Ăn dai dai sột sột. Rồi chúng ta lại tiếp tục với đây, một miếng thịt dê nữa. Miếng thịt dê này thì không có mỡ như cái miếng lúc nãy mình vừa ăn. Nó là một cái miếng trông khá là hầm hố, đen này, trông nó khá là dày luôn đấy, dai. Mình thấy nó khá là giống miếng sốt vang, khá là giống miếng sốt vang. Tuy nhiên thì sốt vang nó thơm, cái này ăn nó có mùi khá là gây. Da nó khá là dai, giống kiểu như là món da cầy ấy. Khá là dai, ăn giống thịt chó nhiều hơn. Mình phải cho nhiều bún này ăn mới no, chứ trước ăn thực sự rất là đói rồi. Rồi, đây là miếng đậu này. Miếng đậu này thì hình như là đậu nướng. Nước của nó thì thử nước thằng này xem nào. Nước của nó ngọt ngọt, rất là bùi. Thật sự nước dùng của thằng lẩu dê đổ bò rất là ngon. Nó có một vị khác hẳn nhau. Ở lẩu dê này nó có mùi hơi gây gây, đặc trưng của món dê. Mà nước nó rất là ngọt, rất sâu sắc luôn. Nước phải ngon xuất sắc. Rồi, phần miếng này. Đây, mình lại tiếp một miếng ngó sen nữa. Phần dê này. Cái dê đúng như cái miếng nước mình bị ăn dở sao nhỉ? Dai dai bùi bùi, ngon. Ăn y chang sốt vang. Ngon nhất là cái phần nước dùng này, tại vì nó có nước tương ấy, ăn rất là thơm, ngọt ngọt bùi bùi béo béo. Nó không như cái nước mà mình ninh là nước xương, cái này nó rất là bùi. Nước rất là ngon, vừa sánh vừa ngọt. Rồi, lại dạo tiếp một vòng nữa. Bún này, đậu này, chỉ có 2 miếng đậu thôi, nhưng mình ăn mỗi miếng rồi. Hai miếng này chắc chỉ 2 người ăn thôi. Rồi cắn phải miếng kim châm ngon đấy. Đã thử sang miếng thịt dê này. Đây là miếng thịt dê thứ 3 rồi, chắc là miếng cuối cùng. À đâu, miếng thứ 2, miếng lúc đầu mình chưa ăn hết đây. Miếng thứ 3 này, cái này nó có cả xương các bạn này. Biết xương hay sụn thì mình sẽ cắn thử nhé. Cái da của nó rất là dai, béo, sần sật.
ăn dùng móng giò nhiều hơn. Thử xem cái phần này là phần xương hay phần sụn nhá. Nhiều khả năng là phần sụn đấy. Sụn rất là cứng này. Này chắc mình phải bỏ ra là xương. Ôi sụn các bạn, xương. Nhưng mà khá mềm, có thể nhai được. Đậu này. Nên bát này chắc cũng khá là no. Miếng ngô cuối cùng. Ngọt. Cho cái còn nữa là chủ yếu mà. Và nó còn nhiều ấy. Cho vào làm nhiều rồi đổ lên. Một hộp này có khối lượng là khoảng 600g. Nhưng mà mình nghĩ không đến 600g các bạn. Khá là ít. 600g trong điều kiện chúng ta phải pha thêm như bát này. Chúng ta ăn đến miếng cuối cùng rồi. Đây, miếng thịt cuối cùng. Thôi nhất vẫn là cái nước dùng của nó. Thì khá là mỡ. Miếng này như ra mình không đặt tiêu chuẩn. Ngon lắm. Cái nước ngon nên hết ngay mà. Vậy ngày hôm nay thì mình đã trải nghiệm thử món lẩu dê nhãn hiệu là Strand. Và mình có rút ra một số kết luận khi mà ăn hai cái hương vị lẩu của Strand, đó chính là lẩu bò và lẩu dê. Đầu tiên là cái món lẩu dê này thì cảm nhận của nó là các cái thành phần của nó thì y chang như lẩu bò, không khác gì cả. Tuy nhiên thì đối với lẩu dê thì nó có mùi vị hơi khác, nó sẽ hơi gây đặc trưng của mùi dê. Và cái nước dùng của nó thì cũng vẫn rất là khá là ngon. Và thịt dê thì mình đánh giá thì nó cũng khá là nhiều mỡ. Được 2 khúc thì không có mỡ, cái khúc thứ 3 thì gầu nó khá là nhiều mỡ. Thì cho bạn nào ăn sợ béo thì thực sự đó là một cái hạn chế. Số lượng thịt dê thì nó y chang như thịt bò này. Cái option của hai cái lẩu này sẽ có 3 miếng thịt này, chúng ta sẽ có 2 miếng ngô, 2 miếng đậu, hình như cũng được 2 miếng ngó sen và 1 tăm. Và cái nước dùng thì tùy theo, mặc dù là hai cái vị đấy khác nhau, bò và dê, nhưng mà theo mình cảm nhận được thì nó có đặc điểm chung là sử dụng cái nước tương đen khá là ngon. Rồi, theo mình đánh giá về hai ông này thì mình vẫn thích món lẩu bò hơn, ăn khá là thơm giống một chút vang. Còn lẩu dê thì ăn khá là gây, nhưng mà các bạn nào thích dê thì đây có thể là một lựa chọn khá là hay. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo, các cái review khác, các sản phẩm khác nữa. Ok, xin chào, hẹn gặp lại.